Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị, theo thông tin của Đài khí tượng thủy văn Lạng Sơn, thời tiết các khu vực trên địa bàn tỉnh có mây thay đổi, ngày trời nắng, đôi lúc có mưa rào rải rác một vài nơi. Nhiệt độ phổ biến từ 22 đến 31 độ, độ ẩm trong không khí ban ngày ở mức từ 80 đến 85%. Riêng khu vực vùng núi cao Mẫu Sơn trời rét với mức nhiệt dao động trong khoảng từ 17 đến 22 độ, gió nam cấp 4 cấp 5. Do thời tiết có sự đan xen giữa nắng ráo và mưa rào bất chợt, quý vị đừng quên mang theo ô hoặc áo mưa khi ra ngoài. Đặc biệt, dưới tác động của nắng nóng vào ban ngày, hãy ưu tiên các trang phục che chắn để bảo vệ làn da và duy trì thói quen uống đủ nước để cơ thể luôn khỏe mạnh. Và tiếp theo sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.